Hello, xin chào mọi người nha, lại là em đây. Hôm nay em đến Cao Minh, Phúc Yên, Vĩnh Phúc để review khu nuôi ốc nhồi của em Hiếu. Nhưng mà chưa cho xem ốc thì em nó đã cho xem một chiếc xe rất là độc đáo mọi người. Em nó bảo lấy cái xe tự do này về mà đi review cho sướng. Nhưng mà thôi, âm thanh của nó khủng khiếp quá mọi người. Đi ra đường khéo chó nó đuổi chết em luôn. Thôi bây giờ mời mọi người đi ra thăm khu nuôi ốc nha. Đây là cây cầu đi ra cái chỗ nuôi ốc nè. Hồi trước là cây cầu này ở trên mặt nước, nhưng mà sau những cơn mưa to ở Vĩnh Phúc thì bây giờ nó ngập cỡ này mọi người. Đấy, hàng ngày đi ra là phải lội như thế này nha. Đi không quen không biết hôm nay có bị lọt sông không. Rồi bây chứng tỏ mấy cây trang này nó mọc cũng ác nha. Cũng đeo độc nhiều nha, là nó khí hết kia luôn kìa. Nó cũng theo nước ấy. Đấy. Ra cắt thoải mái. Thả rau nhút rồi ghê thôi. Con to quá không bước lên cái đấy phát mẹ nó lún xuống luôn. Vâng, cái này đúng rồi. Đó, anh đứng lên. Đây quay cho ăn lá mon đây này, lá mon phơi. Bây giờ nó ăn vãn đi nhiều phết, nhưng mà vẫn thua vào tấm. Thua. Vào tấm là nó vẫn ăn thiên nhất. Này. Bây giờ thấy nó thưa rồi nhá. Tối nó mới dày đúng không? Nhiều tối tầm 6 rưỡi 7 giờ. Em ra là nó tắt rồi. Đúng rồi, giờ này nắng thế này. Ăn nghe tiếng nó nghe đã nha. Âm thanh của ốc ăn là sướng. Đấy nó đang ăn đây nhỉ? Ừ, đang ăn nha. Ốc mà đều thế. Đều không anh? Quá đều. Ốc nhà đẻ ra thì không thể đều như thế này được, chỉ có chạy to mỗi ngày nhặt 1-20 cân trứng thì ấp một lúc thì nó mới đều thôi, chứ mình nuôi ít thì Đấy như của em thì sao đều được đúng không? đúng rồi. Chưa nắng cái em kéo cái rèm ra xem có phun xương với nước. Tí nữa phun luôn đi. Vâng. Đấy, nước bây giờ anh sờ nước rất là bình thường nhé, nhưng mà trưa nay là mà nắng anh sờ nước hàn luôn. Em chắc phải mai kia là phải tách ốc rồi nhỉ? Tách ra được rồi, dày quá. Anh em người ta bảo là nó ấy rồi. Để em thử xem con ốc này nó lọt. Đây là mô hình nuôi ốc trong tráng lưới trên bè nổi nha mọi người. Mô hình này là của những người mà có điều kiện thôi, còn như em thì chịu chết. Không lọt đâu. Không lọt được, sao lọt được cái lỗ lưới này? Đây em lấy cái ốc nhỏ nhất em dí vào cái lưới này mà nó không lọt đâu. Đây là mỗi tráng bề ngang 3 m, dài 8 m, 24 m. Khu này thì có 1, 2, 3, 4, 5, 10 tráng như thế này. 10 ô. Dự kiến này mỗi ô em nuôi bao nhiêu con đây? Em tính sẽ nuôi 1 vạn này. 1 vạn à? 1 vạn một tráng này đấy. 1 vạn một tráng. Đấy là trước là cũng thả 5.000 ở đây rồi nhưng mà thấy thưa đúng không? nó thưa. Đây là em với cả cái nguồn nước đây nó rất là sạch anh ạ. Là đất này là nó xúc lên, là ngày xưa người ta làm lò gạch ấy. Đây là cái đất này nó không có chất thải ở đây cả. Nước. Mọi người biết không? Cái máy của em nó bé mà cái em trai này nó cao quá cho nên là đứng gần là không quay được hết người nữa. Anh em có điều kiện mà có hồ, mặt hồ rộng là nuôi kiểu này mình nghĩ là nhàn này. Đúng rồi. Ngon này. Đấy. Anh em nào mà có cái mặt hồ mà rộng, nước sạch thì nuôi kiểu này là quá sướng luôn. Không có lo mà ốc nó ở dưới đáy bị bẩn. Đấy, mà thu hoạch nó rất là dễ. Đúng rồi, thu hoạch thì quá dễ. Đây là đầu tư ban đầu thì nó hơi cao thôi. Đúng rồi. Chi phí đầu tư ban đầu cao lắm mọi người. Do cái hồ này bên ngoài nó
chưa có thủy sinh nhiều che mặt nước, cho nên là lúc trời nắng nó nóng lắm. Mình sẽ phải bật cái vòi. Đấy, hiện tại là em nó đang có cái phun nước để giảm nhiệt độ kìa. Đâu, bật điện lên xem. Ơi, cắm điện máy bơm sau cho chồng cái. Cắm điện máy bơm cho anh em thấy có gì độc lạ không? Trời ơi, Đấy, đây là độc lạ đã rồi. bơi được rồi đây này. Đấy. Rơi cái ao mọi người. Đấy. Thế thôi, thế là ngã rồi, xong rồi. Mày quá không gạch chán. Ủa không có chằng dây lại. Đấy, không. Nè cong. Đây. Không quấy luôn. Đó. Đây là ông cho quả xuống ao luôn rồi. Con ốc này to quá này. Ốc này Con ốc phải tầm 70 cân anh em ạ. 71 cân đấy. Ốc này ốc biêu đỏ, không phải biêu vàng nữa rồi. Đó. Thế là thôi. Lần đầu tiên đi quay mà lọt ao mọi người. Chết rồi, người ta lại bảo pha này chắc nó diễn. Không phải diễn đâu, đây thật đấy. Đây cái tráng này, cái này mình không có buộc. Nó lừa mình ở Thái Nguyên qua đây xong nó gạ, nó không làm cho chắc chắn để lọt ao nè mọi người. Chết thật rồi. Sao thế, không có dây gì à? Không có dây nhỏ gì à? Đằng nào mới xuống nước quay cái màn kia. Rồi. Đấy, bắt đầu Quay rồi. Cái này trên mái nhà anh cũng có 2-3 cái này. Quay 360 độ này, quay cũng ác lắm. Mới xuống nước bắt ốc rồi. Đầu tư mấy cái dây này cũng ác hết, cái đường ống nước này cũng đâu phải ít tiền đâu. Nước nó đều, bắt đầu nó mới đều ấy. Đúng rồi, nước nó phải đều, nó còn lúc đầu nó còn ấy ở trong. Cái này phải học anh em cách xử lý cái đáy tráng nữa em à. Cái tráng này sạch lắm anh ạ, em nuôi là em biết. Không, để là mình nuôi một thời gian ấy, nó sẽ bẩn cái đáy tráng. Nó lọt em mua cái loại lấy trắng nó thưa mà. Biết là nó thưa rồi. Ui coi chừng nó ra ngoài. Không bẩn đâu. Hôm nay để hai trắng mà. À, 2 tráng luôn. Kỹ đấy. Là chứ bởi không vì là lũ em tanh đây sợ là người cha em. Không là cá trống này lại trắng 3 ly mà. Ừ. Còn cái trắng đấy, trắng ngoài thì 5 ly thôi. Đáy 5 ly. Nhưng bây giờ ốc nó không lọt nữa rồi. Ừ. Em vừa ướm thử rồi. Không lọt được. Không lọt rồi thì bây giờ là mai kia nó mát trời em sẽ tách ra. Nó rộng. Đấy là rơn đấy, bao nhiêu ốc bám vào. Nhiều ốc này. Kéo cái này lại một tí nữa cho rồi. Chưa làm gì được, đã rơi xuống ao mọi người. Nó căng ra. Nó căng ra gì nè. Nó chéo rồi cao lên. Móc nó vào cái cọng dây sắt đấy luôn. Đấy. Đó. Nó phải thế. Không có cái vợt nào vợt ít ốc lên nhỉ. Rồi. Lại mất công vào lấy. Bên kia. Đâu? Kia, dưới kia. Nhìn cái mật độ thế này thôi chứ mỗi một cái tráng này khoảng 20 cân ốc này đấy mọi người. À đúng, 2 trắng 20 cân. 2 tráng là 20 cân đấy, một tráng 10 cân ốc giống. Đáy này nó vẫn có cái đáy này. Ừ. Ốc có bò ở ngoài không? Ốc không bao giờ bò nếu như mà môi trường thích hợp. Để cái nhiều khi mình để trong cái thùng sơn nước bằng cái miệng sơn nó cũng có bò đâu. Đáy nó có. Có nhiều. Đây, một ốc chết đâu nhá. Nó thấy là đạt. Có ít rồi. Ít thôi chết. Là lúc mình mới đem về lại. Cũng ăn hết bao lá rong của chó. Chết rồi, chết nhiều khi nó bọn nó xích mích gì nó quánh nhau chết đi. Anh ăn.
phát trở em cắt hết rồi. Và yên tâm. Đây là ốc đầy nè. Đấy, chỗ đấy mới thả ra. Ban ngày thì nó đấy, 2 hậu vệ. Nó bơi qua rồi, nó bơi qua rồi đấy. Okay. Đấy, anh quay sao ạ? Đấy. Đứng lên, đứng lên. Yêu. Anh quay lại em này. Anh nhìn nhá, anh gọi quay lại em nhé. Đây. Em quay đây. Diễn viên quần chúng thì lợi hại quá. Rồi, đi vào đi. Nè. Đi vào. Vào bờ đi. Đó đấy, mình còn đấy đấy. Lên sóng nha con. Đó. Đây, một đàn bé kia là chuẩn bị tập bơi hết rồi. Đi vào đi. Em gọi nó quay lại anh Ti đâu? Gọi sao thử cho nó quay lại không? Vào. Mệt rồi. Mát. Mát. Nước này mấy hôm nay nó mưa nó thế này thôi anh ạ. Nó trở lại trạng thái cũ ấy, nhìn thấy đáy luôn. Ôi trời ơi, bé tí này nó cũng bơi rồi. Thương đấy. Tập hết, từ từ nó giỏi hết mà. Con đấy nó tự nhiên nó bơi chứ em không có lôi nó ra đâu mọi người. 4-5 con còn đang nằm trong kia kìa. Đấy, còn cái dàn lính trong kia nữa mọi người, nay nó hơi lười. Êu. Mình chưa được ăn cơm nên hơi lười. Sáng chưa cho ăn sáng mà bắt người ta bơi. Đây có hái ổi anh nào. Thôi. Nào. Êu. Đây. Vào đây, vào đây. Nào, đi đây. Khoan.